Khi nến biết nói, tâm lý giá ẩn sau mỗi câu chuyện trên biểu đồ. Có người xem biểu đồ như một mê cung kỹ thuật, có người nhìn những cây nến như công cụ để dự đoán tương lai. Nhưng với tôi, mỗi cây nến là một nhân vật. Một nhân vật đang sống, đang thở, đang kể lại một phần ký ức của đám đông trên thị trường. Đó không còn là những thanh giá vô hồn, mà là tiếng nói của cảm xúc. Đôi khi là sự tự tin rực cháy, đôi khi là nỗi tuyệt vọng âm thầm. Lần đầu tôi tiếp xúc với biểu đồ nến, tôi thấy nó nhàm chán, những thanh dọc xanh đỏ lên xuống thất thường. Nhưng rồi, từng chút một, khi tôi dừng lại, quan sát, lắng nghe, tôi bắt đầu thấy chúng thì thầm điều gì đó. Một buổi chiều, khi giá vừa tạo cây doji giữa một xu hướng tăng mạnh, tôi bỗng có cảm giác thị trường đang do dự, ngập ngừng. Lặng lẽ, không còn vội vã. Đó là khoảnh khắc tôi hiểu rằng thị trường không chỉ là giá, mà là tâm lý. Giá tăng không phải vì lý do logic, mà vì nhiều người đang tin tưởng. Giá giảm không phải vì phân tích kỹ thuật báo vậy, mà vì ai đó đang sợ hãi tột độ. Và mô hình nến hóa ra không phải là công cụ đoán giá, mà là nhật ký cảm xúc của cả một tập thể. Những cây nến bắt đầu biết nói khi người nhìn bắt đầu biết lắng nghe. Tâm lý giá là gì? Tâm lý giá là sự tổng hợp của cảm xúc, kỳ vọng và hành vi của đám đông trên thị trường. Khi bạn nhìn một cây nến, bạn không chỉ thấy mức giá mở cửa, cao nhất, thấp nhất và đóng cửa, mà bạn thấy sự giằng co giữa hy vọng và sợ hãi, giữa lòng tham và sự nghi ngờ. Giá không di chuyển một cách ngẫu nhiên, giá di chuyển theo từng nhịp đập của cảm xúc con người. Mỗi cây nến là một khoảnh khắc mà hàng triệu người trên khắp thế giới đồng loạt đưa ra quyết định, mua hoặc bán, và mỗi quyết định ấy được điều khiển bởi một trạng thái tâm lý nhất định. Đôi khi là lòng tham khi giá tăng, nhà đầu tư sợ bỏ lỡ. Đôi khi là nỗi sợ khi giá giảm, họ sợ mất nhiều hơn. Đôi khi là sự nuối tiếc khi họ không hành động đúng lúc. Vì thế, đọc được tâm lý giá là đọc được cảm xúc của đám đông, là thấu hiểu được điều gì đang diễn ra trong tâm trí của hàng ngàn, hàng triệu người khác. Đó là một khả năng vừa logic, vừa cảm tính, vừa khoa học, vừa nghệ thuật. Khi cảm xúc vẽ nên những hình hài kỳ lạ. Mô hình nến không chỉ là các hình vẽ vô tri trên biểu đồ, chúng là biểu hiện sống động của tâm lý thị trường trong từng khoảnh khắc. Bullish engulfing. Khi thị trường đang trong xu hướng giảm, bỗng xuất hiện một cây nến xanh dài nuốt trọn cây nến đỏ trước đó. Đó là lúc hy vọng trở lại. Bên mua bắt đầu phản công, mạnh mẽ và đầy quyết đoán. Bearish harami. Một cây nến đỏ nhỏ nằm gọn trong thân cây nến xanh trước đó. Đó là dấu hiệu của sự chần chừ, dè dặt, bên mua không còn tự tin như trước. Mỗi mô hình là một hình ảnh trực quan của những gì con người đang cảm nhận. Khi thị trường đang phấn khích, ta thấy những cây nến tăng mạnh. Khi thị trường nghi ngờ, nến ngắn lại, thân nhỏ, bóng dài. Cảm xúc, không cần ngôn từ, vẫn có thể vẽ nên hình hài trên biểu đồ. Những mô hình nến biết kể chuyện. Hãy để từng mô hình nến kể lại câu chuyện của mình. Doji. Khi cả bên mua và bên bán đều do dự, không ai thắng thế. Đó là khoảnh khắc thị trường lặng yên trước cơn bão. Hammer and Hanging Man. Khi một bên bị đè nặng nhưng vẫn chống trả, cái bóng dài phía dưới thể hiện sự phản kháng, dù mệt mỏi nhưng không buông xuôi. Morning Star and Evening Star. Hình ảnh của sự chuyển giao. Một sự kết thúc và một khởi đầu mới. Khi ngày mới ló dạng hoặc đêm đen buông xuống, thị trường cũng thay đổi tâm trạng. Three White Soldiers and Black. Câu chuyện về sự đồng lòng. Khi niềm tin lan tỏa mạnh mẽ hoặc khi tuyệt vọng lây lan từng bước. Những mô hình nến không chỉ giúp ta phân tích mà còn giúp ta cảm nhận. Và đó là điều tạo nên sự khác biệt của một trader có chiều sâu. Diễn viên chính trên sân khấu, phe mua và phe bán. Trên biểu đồ, không có ai thắng mãi, cũng chẳng ai thua mãi. Nhưng luôn có một cuộc chiến đang diễn ra âm thầm giữa phe mua và phe bán. Phe mua đại diện cho hy vọng, cho ước mơ kiếm lợi nhuận. Họ tin rằng giá sẽ còn tăng. Phe bán là sự nghi ngờ, là phòng thủ, là thoát khỏi rủi ro. Mỗi cây nến là một hồi kịch của cuộc chiến ấy. Khi nến xanh dài xuất hiện, phe mua đang hưng phấn. Khi nến đỏ lớn lấn át, phe bán đang kiểm soát tâm lý thị trường. Người đọc nến giỏi không chỉ biết ai đang mạnh hơn, mà còn cảm nhận được khi nào thì thế trận sẽ đổi chiều. Cái nhìn của người nghệ sĩ không chỉ là trader. Trader thuần kỹ thuật nhìn biểu đồ như công thức toán học. Trader thực thụ nhìn biểu đồ như một bức tranh cảm xúc.
Biểu đồ là một cuốn tiểu thuyết. Mỗi cây nến là một chương truyện. Có lúc hồi hộp, có lúc nhẹ nhàng, có lúc kịch tính đến nghẹt thở. Người đọc nến không chỉ để dự đoán, mà để hiểu thị trường đang nghĩ gì, hiểu mình đang ở đâu trong câu chuyện này, và quan trọng nhất, hiểu chính mình đang phản ứng thế nào trước từng cây nến. Thực hành tâm lý giá, lắng nghe thay vì ép buộc. Rất nhiều người tiếp cận biểu đồ để tìm điểm vào lệnh, tìm chiến thắng. Nhưng người hiểu tâm lý giá không tìm kiếm chiến thắng, họ tìm kiếm sự thật. Khi bạn lắng nghe biểu đồ, bạn không còn ép thị trường phải đi theo ý mình. Bạn không còn nổi giận khi thị trường không đúng. Bạn bắt đầu thấy rõ, thị trường luôn đúng, chỉ có cảm xúc bạn là sai. Thực hành tâm lý giá là thực hành sự tỉnh thức, là học cách quan sát thay vì phán xét, là học cách chờ đợi thay vì cưỡng cầu. Tâm linh thị trường, nơi những cây nến trở thành thiền sư. Thị trường là nơi hỗn loạn nhất, nhưng cũng là nơi dạy bạn bình an nhất. Mỗi cây nến như một thiền sư, lặng lẽ hiện diện, không vội vàng, không tranh giành. Hôm nay là nến tăng, mai có thể là nến giảm, sinh trụ dị diệt. Vòng đời của mỗi cây nến như vòng đời của một hơi thở. Bạn càng bám víu, bạn càng khổ. Bạn càng buông bỏ, bạn càng thấy rõ bản chất thị trường. Câu chuyện cuối cùng, trader trưởng thành không cần tìm mô hình nữa. Lúc đầu, trader cần mô hình để hiểu thị trường. Nhưng khi trưởng thành, họ không còn lệ thuộc. Họ không cần bullish engulfing để tin vào sự hồi phục. Họ không cần doji để nhận ra thị trường đang do dự. Họ cảm được điều đó vì họ sống cùng từng chuyển động của giá. Trader trưởng thành không phân tích, họ đối thoại với thị trường. Và thị trường, như một người bạn tri kỷ, sẽ luôn thì thầm điều gì đó. Nếu bạn đủ tĩnh lặng để lắng nghe, hành trình tỉnh thức từ một cây nến. Tôi đã từng là một người vội vã, chạy theo mô hình, tín hiệu, chiến lược. Tôi đã từng thất vọng vì thị trường không đi theo ý mình. Nhưng rồi, một ngày tôi dừng lại, quan sát và lắng nghe. Tôi thấy từng cây nến biết nói. Tôi thấy cảm xúc mình phản chiếu trong từng chuyển động giá. Tôi không còn giao dịch để thắng, mà để thấu hiểu. Thị trường là tấm gương phản chiếu tâm hồn ta, và mỗi cây nến là một câu chuyện chưa kể. Hãy trở thành người biết lắng nghe nến. Vì khi nến biết nói, chính bạn cũng bắt đầu biết sống thật với mình.